Kể tên ba cầu thủ người Pháp đã từng thi đấu cho Barca, ai trả lời đúng sẽ nhận ngay 200k. Không biết trả lời đi. Dembele, Đúng, Umtiti, đúng. Makelele, Hades, quay xe. Ronaldo, Ronaldinho, Tào ngao, quay xe. Henry, Đúng, Kunde, đúng, Matteo. đúng. Xin chúc mừng bạn nhận được 200k. Yeah! Neymar, Messi, Suarez. I'm a combo. This is my life. I ain't gonna lie. Trời, kể tên đúng tay tấu bị đại nhất thế giới luôn, mà đúng nào hết. Quay xe. Vậy theo mọi người, còn cầu thủ nào người Pháp đá cho Barca? Nếu biết hãy để lại comment nhé. Bye bye mọi người. Bye bye.